Hi, xin chào anh em. Chào mừng các anh em đã trở lại với kênh Nguyên Diệp Channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một clip hướng dẫn anh em hoặc các chị nội trợ ở nhà có thể kiếm được thêm thu nhập từ cái việc ươm rêu, trồng rêu tại nhà. Và trước khi anh em có khoản thu nhập từ cái việc ươm rêu, trồng rêu này thì anh em phải đầu tư một số các thiết bị và những cái phụ kiện phù hợp với cái việc trồng rêu. Mình sẽ kể tên những cái phụ kiện để cho anh em có thể tiết kiệm tối đa cái chi phí mà mình bỏ ra. Và cái thiết bị đầu tiên anh em cần đầu tư là một cái đèn, thì mình sẽ chọn cái thương hiệu ODC hoặc là đèn LED Chirat, là những cái loại đèn tầm trung giá rẻ. Và cái thiết bị thứ hai mà các bạn không thể thiếu là cái bộ lọc. Các bạn có thể sử dụng lọc hãng hoặc là lọc thùng chế thì hiệu quả như nhau. Và trong cái quá trình ươm rêu thì cái phần nhiệt độ là cái phần quan trọng nhất, nên các bạn hãy để ý và chọn lựa những thiết bị như là quạt tản nhiệt hoặc là một cái chiller làm lạnh. Và cái thiết bị thứ tư mà anh em cần chuẩn bị là một bình khí nén CO2 để giúp cho rêu phát triển tốt hơn. Sau khi lựa chọn xong các thiết bị cần thiết cho hồ ươm thì chúng ta tiếp tục đến phần nền. Hồ ươm rêu nên chúng đòi hỏi không có nhiều chất dinh dưỡng, nên anh em có thể sử dụng những loại phân nền tầm thấp hoặc là tầm trung để tiết kiệm chi phí hơn. Và cái bước cuối cùng là phần chọn giống rêu. Thì trên thị trường cái nhu cầu của mọi người đang sử dụng là rêu mini Taiwan, Virgin và Viewframe, và còn nhiều cái giống rêu khác nữa. Hôm nay sẵn tiện mình đem mấy cái lọc và mình chỉnh một xíu, thì mình sẽ mua một ít rêu của ảnh để về làm giống. Thì ở đây ảnh đang ôm rêu là Viewframe và mini Taiwan đó, và mình đang cần cái rêu mini Taiwan nên mình sẽ ủng hộ cho ảnh về vậy đó. Thì ông anh này trong tem không có biệt danh là chùm rêu, thì cái dàn hồ của ảnh cũng khoảng vài hồ, nhưng mà cái thu nhập ảnh khoảng hơn chục củ một tháng. Ảnh cũng có truyền một chút kinh nghiệm cho mình để trong cái việc trồng rêu, ươm rêu như thế này. Cái nhu cầu cần rêu của mọi người rất là lớn, nên việc trồng rêu, ươm rêu như thế này sẽ có đầu ra khá là nhanh. Nên những anh em nào muốn thử kiếm thêm thu nhập kiểu dạng như thế này thì cũng không nên lo sợ. Rồi nay là vô nhà ông anh để mình chọn mấy cái giống rêu về. Đây là mini Taiwan nha anh em. Một vỉ. Vỉ này mình mua khoảng 5 vỉ, mình về mình ôm. Thấy mấy cái dày dày nè. Đó, đây là chùm rêu nha anh em. Lãng tử. Vậy rồi dài luôn. Này mini Taiwan nha anh em. Đó, một dãy vậy là mình sẽ chia ra làm 2 dãy. Rồi khỏi chết tay. Ảnh đang đóng hàng gửi ship ở tỉnh nha. cái này ship về Farm nha anh em. An Giang. Rêu rất là dày. Nuôi hàng tháng nếu anh em nuôi nhiều thu nhập cũng phải chục củ chứ lên. Chục củ rất là rồi. Đó, cha lỗ cũng rất là. Đóng thùng nhỏ nhỏ thôi là gần cua bạc.
Mà mình nuôi khoảng bao lâu ra? Tháng hơn tháng. Nhanh dữ rồi. Quan trọng là nước mát thôi. Ngồi trong nhà quay mấy hồ lớn trong nhà. Mấy hồ trong nhà cũng không giấu, không có quay được. Điện quay má. Rồi, Dùm game cho lên YouTube rồi. Hồ này hồ mét rưỡi anh em. Thì ôm được rất là nhiều dữ luôn. Hồ vậy mỗi tháng ổng kiếm được khoảng 10 triệu. Sương. Còn mấy hồ trong nhà nên tháng là tháng cầm chục củ hơn bình thường. Đó này nana nha em. Nana thì tính ngọn. Đó. Còn trên này là bắp sim này cũng có luôn. Đang có 7. Ra đất 7 rồi. Dưới này trái nền yêu fan Này mới được chơi đi tour. Hai tuần lễ đó. Nói này ôm 2 tuần lễ là được nha. Sắp thu hoạch, sắp có lúa rồi. 3 tuần nữa mới thu. Rồi và cái bước tiếp theo sau khi anh em hoàn tất cái hồ ôm của mình thì đây là cái cách để mình ôm reel lên vỉ inox. Thì đầu tiên anh em cần mua một cái lưới inox. Thì cái lưới này anh em ra ngoài chợ hay chỗ nào đó bán những cái vỉ inox thì anh em hỏi người ta là mua cái loại vỉ inox 304. Thì cái loại này anh em có thể bỏ xuống nước mà không bị rỉ sét. Và loại lưới inox 304 này nó cũng có 2-3 loại. Thì giá dao động cũng tầm khoảng 150 đến 250 cho 1 mét. Và tùy loại nó sẽ có một cái khổ kích thước khác nhau. Đó thì anh em cứ lựa chọn cho phù hợp cái nhu cầu của mình. Rồi sau khi anh em mua được vỉ inox thì chúng ta tiến hành đo vỉ inox bằng cái thước dây. Thì anh em đo khoảng 10 cm ngang và 10 cm dọc thì anh em sẽ được tấc vuông. Đó thì từ đó anh em sẽ lấy cái vỉ đó làm mẫu để mình có thể cắt ra được nhiều cái vỉ khác nữa. Thì bây giờ mình sẽ bóc cái hộp mà mình mua từ ông anh. Đó thì bên trong rìu vẫn còn tươi xanh. Thì anh em tiến hành bóc từng mảng trên cái vỉ dày thì anh em sẽ dễ buộc lên vỉ inox hơn và chúng sẽ phát triển nhanh hơn là mình chỉ bóc một mảng ở giữa. Anh em mình cứ làm theo như cái clip mình nha, cứ nhẹ nhàng thôi, không có gì phải gấp gáp cả. Đầu tiên anh em cứ cột cố định cái vỉ bằng một cái dây cước và dây câu cá mà anh em hay đi câu hay sử dụng. Thì mình sẽ biết cái cách mà cột. Thì anh em cứ quấn cái đầu, nếu không biết cột anh em cứ quấn cái đầu và sau đó mình sẽ cột trục chéo đang chéo nhau cho đến hết cái vỉ và anh em sẽ cột cố định cái đầu bên kia lại. Đó thì anh em cứ làm chậm rãi thôi mà mình quấn chặt cái reel lên cái vỉ thì sẽ hạn chế khi reel vào hồ nó sẽ bị bung ra. Cứ tiếp tục buộc đến khi nào hết vỉ reel thì thôi. Nó cũng hơi đau lưng một chút nhưng mà kiếm thêm thu nhập thì anh em cứ cố gắng đi ha. Và trên thị trường thì cái reel mini Taiwan là có giá thành cao nhất nhưng mà anh em sẽ ôm lâu hơn các loại reel còn lại. Đó, thì tiếp đến sẽ là những cái loại reel hiếm. Có những loại reel rất là hiếm nên giá thành nó rất là cao. Cái loại đó anh em cũng đừng nên ôm cái loại đó vì nó ra rất là lâu nên là anh em sẽ không có xoay vòng được. Và bây giờ là anh em sẽ tiến hành vào cái bước vô reel trong hồ. Thì cái loại vỉ mình mới mua anh em chỉ để trải nền thì nó sẽ tốt hơn.
Cuối cùng mình xin cảm ơn anh em đã xem và hẹn gặp lại trong những cái video tiếp theo.